Ở Trung Quốc gần đây thì xuất hiện câu chuyện một anh chàng lấy được rất nhiều vàng từ rác thải điện tử. Và nghe tới lấy vàng từ rác thải điện tử, từ điện thoại cũ, từ sim cũ, nhiều người thì nghĩ rằng tưởng vàng phải đào dưới đất, sao lại lôi ra từ mấy cái máy, mấy cái sim đã hỏng. Sự thật thì trong thời đại điện tử của chúng ta, vàng không chỉ nằm ở trong lòng đất, trong lòng núi nữa. Nó đang nằm ngay trong túi quần, trên bàn làm việc, trong ngăn kéo đầy dây sạc cũ và những cái điện thoại để đó nhưng mà chưa vứt đi. Vậy vàng trong rác thải điện tử có phải là vàng dùng được không? Và thực chất nó là gì? Từ khi điện tử bùng nổ mạnh vào nửa sau thế kỷ 20, vàng đã âm thầm trở thành kim loại nền của ngành công nghệ. Nó không được người ta nhắc đến nhiều như dầu mỏ, cũng không lấp lánh như trang sức, nhưng gần như mọi thiết bị điện tử quan trọng đều có dấu vân tay của vàng. Ước tính của các tổ chức tài nguyên cho thấy từ 7 đến 10% tổng lượng vàng mà loài người từng khai thác trong lịch sử đã được dùng cho công nghiệp, mà phần lớn trong số đó là cho đồ điện tử của chúng ta. Tính ra bằng con số cụ thể hơn cho dễ hình dung, tổng lượng vàng mà nhân loại đã đào đến ngày hôm nay là vào khoảng 210.000 cho đến 215.000 tấn. Trong số đó, riêng vàng dùng cho thiết bị điện tử và công nghiệp công nghệ cao đã vượt mốc 15.000 cho đến 20.000 tấn. Thật không thể tin nổi. Đây là một lượng vàng rất lớn, tương đương sản lượng khai thác của nhiều năm đào vàng trên toàn thế giới cộng lại. Mỗi chiếc điện thoại hay những máy tính chỉ chứa vài chục mg vàng, nghe thì rất ít, thậm chí nhỏ hơn cả một hạt gạo, nhỏ hơn thế nữa cơ. Nhưng vấn đề thì nằm ở quy mô. Mỗi năm thế giới bán ra hơn 1,3 cho đến 1,5 tỷ chiếc smartphone, chưa kể laptop, máy chủ, thiết bị mạng, ô tô, thiết bị viễn thông, trạm phát sóng. Khi cộng tất cả lại, ngành điện tử hiện nay tiêu thụ từ 250 cho đến 300 tấn vàng mỗi năm, tức chiếm khoảng 7 cho đến 10% tổng nhu cầu vàng toàn cầu hàng năm. Điều đáng nói là phần lớn số vàng này không quay trở lại thị trường một cách trọn vẹn. Nhẫn thì còn bán đi, vàng thì còn bán đi, hay vàng dự trữ tất cả là bán đi. Còn với thiết bị điện tử thì sao? Rất nhiều thiết bị sau khi hỏng bị bỏ xó, chôn lấp hoặc xuất khẩu dưới dạng rác thải điện tử. Vàng thì vẫn nằm ở đó, mỏng như những sợi tóc bám trên bảng nạch xanh lè, không còn được sử dụng nữa. Chính chỗ này tạo ra một nghịch lý. Một bên là những mỏ vàng ngày càng sâu, chi phí đào vàng ngày càng đắt. Bên kia là hàng nghìn tấn vàng nhân tạo đang nằm im ở trong bãi rác. Vì vậy khi người ta nói rác thải điện tử là mỏ vàng của thời hiện đại, đó không phải là cách nói phóng đại. Đó là thực tế của một thế giới đã chuyển từ đào tài nguyên trong lòng đất sang thu hồi tài nguyên từ chính những thứ nó thải ra. Vấn đề chỉ còn là ai có công nghệ đủ sạch, đủ an toàn và đủ rẻ tiền để biến lượng vàng kia trở thành vàng thật, đeo được ở trên tay hay đeo được ở trên cổ. Thế nên người ta mới gọi chúng ta đang sống trong một mỏ vàng đô thị. Nếu quay lại vài chục năm trước, hình ảnh gắn với vàng luôn là núi rừng, hầm lò, suối cát. Muốn có vàng, con người phải đi xa khỏi nơi mình ở, khoan sâu xuống lòng đất, đào đá nghiền quặng đãi từng vốc vàng. Vàng nằm ở những nơi hoang vu xa xôi, càng khó tiếp cận và tốn kém. Nhưng bước sang thời đại điện tử, bản đồ vàng đã thay đổi hoàn toàn. Vàng không chỉ nằm dưới núi mà nằm ngay giữa lòng thành phố. Nó nằm trong những bãi rác điện tử ở ngoại ô, trong container chứa máy tính cũ, trong kho phế liệu của các khu công nghiệp, thậm chí trong chính ngăn kéo nhà bạn, nơi có vài chiếc điện thoại để đó. Chính vì vàng không còn nằm ở rừng sâu mà tập trung ở thành phố, người ta mới gọi đây là mỏ vàng đô thị. Không cần đào xuống đất, chỉ cần xử lý đúng cách là những thứ mà xã hội hiện đại đang vứt bỏ hàng ngày có thể trở lại thành vàng như cũ. Hiện nay, mỗi năm thế giới thải ra hơn 60 triệu tấn rác điện tử và con số này vẫn tăng đều theo tốc độ thay máy và nâng cấp công nghệ. Điện thoại dùng 2-3 năm, laptop 4-5 năm, máy chủ thậm chí có khi cũng ngắn hơn. Đến khoảng năm 2030, lượng rác điện tử toàn cầu được dự báo sẽ tiếp sát 80 triệu tấn mỗi năm. Nếu nhìn bằng con mắt tài nguyên thì đây không phải là rác mà là một kho kim loại khổng lồ. Không chỉ có vàng, còn có bạc, có đồng, có palladium đang nằm yên trong những bảng mạch đó. Lượng vàng trong số rác đó cộng lại tương đương sản lượng của nhiều năm khai thác mỏ truyền thống. Trong bối cảnh các mỏ vàng ngày càng sâu, chi phí đào vàng ngày càng cao, mỏ vàng đô thị từ rác bỗng trở thành lựa chọn hấp dẫn hơn rất nhiều. Nhưng nếu nhìn bằng con mắt của môi trường thì câu chuyện lại có phần u ám. Rác điện tử không chỉ có vàng, nó còn chứa chì, thủy ngân, nhựa độc, hóa chất chống cháy. Nếu bị xử lý bừa bãi, đốt thủ công, ngâm axit không kiểm soát, hậu quả để lại không chỉ là ô nhiễm đất, nước, không khí mà còn là bệnh tật kéo dài cho con người. Chính vì vậy, hai mặt đó đối lập. Tái chế vàng từ rác điện tử trở thành một bài toán lớn của chúng ta ngày nay. Làm đúng cách thì đây là ngành vừa kiếm tiền, vừa giảm khai thác mỏ, vừa giảm ô nhiễm. Làm sai cách, nó biến thành thảm họa môi trường và sức khỏe, như những gì thế giới từng chứng kiến ở nhiều làng tái chế tự phát. Nói cách khác, mỏ vàng đô thị là mỏ vàng khó nhất,
nó không đòi hỏi cuốc xẻng mà đòi hỏi công nghệ. Nó không thử thách con người mà thử thách cách con người đối xử với chính rác thải của chúng ta. Ai giải được bài toán này một cách sạch sẽ, an toàn và bền vững, người đó không chỉ đào được vàng mà còn đào được cả tương lai. Và về lý thuyết thì chúng ta có thể tự lấy vàng ở nhà. Nghe qua thì lý thuyết nó sẽ như thế này. Vài cái điện thoại cũ, một ít hóa chất, đun nấu một lúc là có vàng. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ vàng không phải là kim loại dễ xử lý. Trái ngược hoàn toàn với sắt hay đồng, vàng là kim loại cực kỳ trơ. Nó gần như không phản ứng với những thứ thông thường. Chính vì nó ngoan cố như vậy nên nếu muốn tách vàng ra khỏi bảng mạch điện tử, người ta buộc phải dùng đến những chất mà chỉ nghe tên thôi đã thấy sợ rồi. Trong khai thác thủ công, phổ biến nhất là thủy ngân và cyanua. Thủy ngân có một đặc tính rất nguy hiểm nhưng lại rất hữu dụng. Nó dễ dàng bám và hòa vào vàng, tạo thành một hỗn hợp đặc quánh. Nhìn bằng con mắt bình thường thì quá trình này có vẻ đơn giản, thậm chí là hiệu quả. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ thủy ngân bay hơi ngay ở nhiệt độ thường. Người đứng gần hít phải hơi thủy ngân từng chút một. Ban đầu không thấy gì, nhưng theo thời gian, hệ thần kinh sẽ bị tấn công. Tay bắt đầu run, trí nhớ giảm, phản xạ chậm, nặng hơn là tổn thương não và suy thận. Đây là loại ngộ độc không ập đến ngay mà ăn mòn sức khỏe từ từ, khiến nhiều người chỉ nhận ra khi đã quá muộn. Cyanua thì còn đáng sợ hơn. Về mặt hóa học, cyanua hòa tan vàng rất nhanh, nên trong công nghiệp nó từng được coi là vũ khí tối thượng để chế xuất vàng. Nhưng đổi lại, cyanua cũng là một trong những chất kịch độc mà con người từng sử dụng. Chỉ cần sai lệch nhỏ về liều lượng, một phản ứng không kiểm soát hoặc một lần hít phải khí cyanua, hậu quả có thể là tử vong gần như ngay lập tức. Đây không phải là những gì quá xa lạ mà chúng ta đều đã biết đến độ nguy hiểm của cyanua rồi. Chưa dừng lại ở đó, để xử lý bảng mạch điện tử, người ta còn phải dùng đủ loại axit mạnh. Khi axit phản ứng với kim loại, nó sinh ra khí độc. Nước thải sau khi nấu vàng không còn là nước bình thường mà là một hỗn hợp kim loại nặng, axit rất nhiều, chất độc rất nhiều. Trong các cơ sở công nghiệp, tất cả những thứ này đều phải qua hệ thống xử lý nghiêm ngặt. Còn môi trường tại nhà thì nó thường bị đổ thẳng ra cống, ra đất hoặc bốc hơi ngay trong không gian sống. Và cuối cùng thì cuộc sống không như mơ. Lượng vàng thu được cực kỳ ít với những gì chúng ta sở hữu trong tay. Một đống điện thoại, laptop cũ sau rất nhiều công đoạn nguy hiểm có khi chỉ thu về được vài phần 10 gram vàng. Quy đổi ra tiền, số vàng đó không đủ bù cho sức khỏe, chưa nói đến tai nạn hóa chất hay là hậu quả môi trường. Nói cách khác, nếu muốn lấy vàng từ rác thải điện tử thì cần những công nghệ, cần những quy trình thực sự hiệu quả. Chính vì vậy trong thế giới thật, vàng từ rác điện tử chỉ thực sự có ý nghĩa khi được xử lý trong các nhà máy chuyên nghiệp, có công nghệ, có kiểm soát. Còn với cá nhân, với chúng ta, những video đào vàng tại nhà chỉ nên được xem như câu chuyện để biết, chứ không phải thứ để làm theo. Thay vì nghĩ đến chuyện tự đào vàng, cách nhìn đúng hơn, hãy coi đây là câu chuyện của rất nhiều người khác, của xã hội hiện đại chứ không phải của riêng chúng ta. Rác điện tử không chỉ là đồ bỏ đi mà là tài nguyên chưa được khai thác đúng cách. Việc của chúng ta là thu gom, phân loại, không vứt bừa bãi. Việc của những doanh nghiệp là tái chế đúng chuẩn. Việc của khoa học là làm cho quy trình đó ngày càng sạch hơn và an toàn hơn. Việc ai thì cứ thế mà làm. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.